Sau khi cài joystick thành công á, các bạn mở lên rồi cấp những cái quyền gì cho nó nè, rồi mình cài cái Joy Store thôi. Các bạn bấm vô cài Joy Store, nó sẽ thông qua một cái ứng dụng nào mà các bạn không dùng á ha. Ví dụ ứng dụng tiếp, ứng dụng sách, ứng dụng gì đó các bạn không có dùng á thì mình nên nha, chứ không phải là bắt buộc phải dùng mà ứng dụng tiếp nha các bạn. Rồi đây tiếp tục mình dùng tiếp đi. Rồi sau khi nó cài xong á, Joy Store nó hiện ra menu nè. Alo, xin chào các bạn. Hôm nay có khách hàng gửi máy cho mình cài Joy Store này các bạn. Máy này thì 14 Pro Max ha. Để mình xem được nó iOS mấy đây. Wow, khá là ngon các bạn ơi, iOS 16 nè. Mình làm những cái này thì không có cần là máy gì nha. Nói chung là iOS nó nằm trong cái khuôn khổ, nó hỗ trợ là mình dứt thôi các bạn. Không có cần máy tính luôn nha. Chia sẻ với các bạn là cái cách mình cài Joy Store nó khá là nhanh nè. Nhớ là đăng xuất cái ID Apple ra, hoặc là tắt cái tìm iPhone giúp mình. Vô Siri, các bạn vô cái trang này nè. Trang này thì có cái chứng chỉ mới nha các bạn. Các bạn nhớ gõ đúng ha. Rồi các bạn bấm Next. Đợi một lát nó sẽ vô cái trang này cho các bạn cài cấu hình của nó. Cái này thì các bạn cài cấu hình trước nha. Cài cấu hình của cái trang nè. Trên này nó có hướng dẫn hết các bạn. Các bạn cứ bấm bình thường. Cài cấu hình xong á, mình vô phần cài đặt. Mình cài đặt cấu hình cho nó. Các bạn cứ bấm Next. Khi cài cấu hình được rồi á, rồi các bạn tiếp tục vô lại mình cài cái eSign hoặc là cái Keysign nha, tùy theo các bạn ha. Các bạn dùng eSign là nói chung cái iOS thấp, còn Keysign là nó hỗ trợ iOS cao cao á. Mình dùng khá là ngon nha các bạn. Để mình tải thử một cái Keysign nè. Các bạn cứ tải bình thường thôi, bấm vô là các bạn cài đặt. Nếu mà mình tải không được cái này á thì các bạn trở lại vô mình tải cái khác. Nói chung cũng có những cái chứng chỉ Keysign hay là eSign á, lâu lâu nó hết hàng nha các bạn. Các bạn tải hôm nay không được cái này thì tải cái kia. Mình bấm một phát là được liền này các bạn. Khi tải xong á, các bạn vô tin cậy ha, tin cậy cái nhà phát triển. Đợi một lát nhà phát triển nào thì các bạn tin cậy. Các bạn nhớ cho mình là nó phải là đã xác minh nha. Còn nếu mà ở dưới nó có chữ là chưa xác minh, nó là không có được nha các bạn. Nhiều lúc các bạn hay thắc mắc ha, chưa xác minh thì lấy gì mình tin cậy được. Rồi tiếp tục vô được Keysign nè. Bây giờ mình đi lấy cái chứng chỉ của nó các bạn. Trên này nó có luôn ha, các bạn bấm vô. Rồi tải cái chứng chỉ về. Đợi một lát nó sẽ tải cái chứng chỉ về. Rồi mình nhập cái chứng chỉ á. Rồi mình đi cài cái Joy Store cho nó nha các bạn. Khi tải được cái chứng chỉ á, các bạn nhớ là mở trong cái phần Keysign nha, chứ không phải là mình mở trong mấy cái ứng dụng kia nha. Ở đây các bạn không thấy á, thì mình lưu vào tệp trước nè, cho nó chắc cú, nó khỏi mất nha. Các bạn bấm lưu vào tệp. Rồi các bạn vô phần Keysign nè. Rồi các bạn nhập thôi, nhập cái file mà mình mới tải về á. Cái chứng chỉ mới tải về là các bạn bấm lên. Khi nhập xong á, mình dạ nén ra, tại là nó là file zip nha các bạn. Các bạn dạ nén ra giúp mình. Dạ nén thành công á, thì mình bấm vô. Mình tìm cái chứng chỉ. Hồi nãy các bạn tin cậy cái nhà phát triển nào á, các bạn nhớ cái tên. Không nhớ thì mình trở lại phần cài đặt nè. Rồi các bạn nhớ cho mình là ở đây là Việt Nam Technical nè các bạn. Thấy không? Nó nhà phát triển này ha. Rồi các bạn vô nhập chứng chỉ của nhà phát triển đó thôi. Các bạn nhập đúng cho mình là được. Wow. Rồi bấm vô nè. Nó có cái phần mà nhập chứng chỉ á. Các bạn bấm nhập bình thường. Rồi muốn biết chứng chỉ mình còn bao lâu á, các bạn vô phần cài đặt. Kéo lên. Mình kiểm tra chứng chỉ nè. Đó các bạn thấy không? Còn khá là lâu ha. Rồi sau khi có chứng chỉ đầy đủ rồi á, thì giờ mình cài cái Joy Store. Trước khi cài Joy Store thì mình cài cái TronX trước nha các bạn. Các bạn gõ cho mình là từ khóa Tron Store 344 gì nè. Các bạn cứ bấm Enter. Rồi vô cái trang GitHub này các bạn. Tiếp tục để mình cài cái TronX. Từ TronX thì mình cài Joy Store. Nói chung nó cũng qua nhiều bước ha. Tại vì mình không có cài từ máy tính á, thì mình phải làm thủ công từng bước nha các bạn. Ở đây nó hỗ trợ rất là nhiều iOS ha. Các bạn iOS nào á thì mình cài file tương ứng thôi. Rồi giờ mình cài cái TronX trước. Nó là một cái file EPA nha các bạn. Các bạn cứ tải về bình thường. Rồi mình cài cái file EPA này thông qua cái Keysign hồi nãy của mình lấy chứng chỉ thành công á. Bình thường thôi. Nói chung là mấy cái này thì nó hỗ trợ iOS 15 ha, đến iOS 16.6.1. Hoặc là có những con thì nó hỗ trợ tới iOS 17.0 nha các bạn. Thì giờ 17.0 mà các bạn kiếm cái máy đó chắc hầu như hơi bị khó ha.
Rồi sau khi các bạn lấy vô cái ke sai á, rồi các bạn cài cái John X bình thường thôi, ký và cài đặt nè. Này nó cũng làm giống như là cái video trước mình chia sẻ thôi các bạn, mà hôm nay có cái đường link mới á, mình chia sẻ với anh em ha. Sau khi cài joystick thành công á, các bạn mở lên rồi cấp những cái quyền gì cho nó nè, rồi mình cài cái Joy Store thôi. Các bạn bấm vô cài Joy Store, nó sẽ thông qua một cái ứng dụng nào mà các bạn không dùng á ha. Ví dụ ứng dụng tiếp, ứng dụng sách, ứng dụng gì đó các bạn không có dùng á thì mình nên nha, chứ không phải là bắt buộc phải dùng mà ứng dụng tiếp nha các bạn. Rồi đây tiếp tục mình dùng tiếp đi. Rồi sau khi nó cài xong á, Joy Store nó hiện ra menu nè. Rồi các bạn bấm vô, chờ nó giống như nó làm mới những cái chứng chỉ hay là những cái gì đó cho nó, là các bạn có cái Joy Store rồi. Mình cài cái file EPA bình thường thôi các bạn, khá là đơn giản ha. Còn bạn nào muốn ra red á, thì mình cài cái Dopamine. Mình cũng có chia sẻ cái video mấy hôm trước á, các bạn xem lại giúp mình ha. Ở đây khách hàng dùng cái máy này là máy chính các bạn, dùng cái tài khoản ngân hàng khá là nhiều á, thì nhờ mình hỗ trợ là cài cái Joy Store thôi, không có Direct nha. Các bạn nhớ cho mình nha, mình dùng tài khoản chuyển khoản nhiều á, thì hạn chế Direct nha các bạn. Cái đó là mình thấy như vậy ha. Còn anh em nào thích á, thì Direct thôi. Để mình reboot cái máy lại xem thử nó có mất Joy Store hay không. Rồi mình thị phạm 1-2 cái file EPA cho các bạn xem thôi ha. Nhớ là những cái dòng mà iPhone cũ ví dụ như 7, 6S, 8 gì đó thì các bạn giao red thoải mái ha. Rồi những cái dòng này nó cao cấp quá, mình giao red á thì sợ những cái ứng dụng chuyển tiền đồ này kia thì mình không khuyến khích ha. Rồi vẫn còn cho Store nè. Giờ tiến hành cài cái file EPA ngoài. Giờ mình cài thử cái file trong cái trang web này nè các bạn. Cộng đồng giao red cũng khá là nổi tiếng ha. Code VN nè, để mình cài cái visa coi thử có được hay không. Các bạn muốn cài những cái file EPA nào đó thì các bạn cài như trên video thôi, khá là đơn giản. Rồi mình bấm vô tải visa, có quảng cáo thì các bạn bấm bỏ qua. Hiện tại visa thì nó có hai cái phiên bản nha. Các bạn chọn cái file mà no URL giúp mình ha, để nó không có phát hiện direct á, dạng như là các bạn xài ứng dụng ngân hàng hay chuyển tiền à. Đa số là nó biết cái máy mình là direct á, là nó không có cho mình đăng nhập vô mấy ứng dụng ngân hàng hoặc là VNAD gì đó nha các bạn. Rồi tải về rồi các bạn cứ bấm vô. Mình nên cài thông qua cái Joy Store nha, hạn chế cài thông qua cái Kasa nha các bạn, cái file EPA á. Rồi các bạn vô Joy Store nè, rồi nhập cái file EPA mà nãy mình mới tải về. Khi có Joy Store rồi thì các bạn nên cài cái file EPA bằng cái Joy Store nó tốt hơn ha. Còn bạn nào thích cài thông qua Kasa hay là eSign gì đó tùy các bạn thôi. Cài thành công cái visa này các bạn, rất là đơn giản. Các bạn có những cái file gì đó thì các bạn cài. Rồi xin chào, cảm ơn các bạn.